everyone, welcome back to my channel. Today I show you how to cook with steamed banana leaves. So now I tell you ingredient. Today we have fish, banana leaves, peanut, cucumber, salad, lemongrass, garlic, kaffir lime leaves, and garlic gall. So now you start with us. Tôi đây, nên sải đây hết đấy. Có English. Do you speak English? No, I don't. No, I don't. Thấy sầm mót này nè. Thầy rộp. Ăn mò hả? Tập ra món mình. Ban làm men tên này. Chết rồi. Đây sầm khăn chiên hả nè. Good night.
rồi tam chất điều này hai style American Hello Nadine. Ngồi ngồi. Wow. Dạ khảo mơ. Mì. Riêng đi mất đi là thấy chưa? Wow. Salt, sugar, chili, chicken powder, lime, peanut, okay, now time to taste yummy food with us. Không. Cái rũa chuyển đừng cày sặc ai loan đi sự đặt nhọc nhau ôi là nước đáy mình Before we say goodbye, hope you enjoy my video and don't forget subscribe to my channel and hit notification bell. Thank you.